Rõ ràng đã vứt đi bữa sáng yêu thương của Hoa Khôi, vậy mà Hoa Khôi lại càng quan tâm đến tôi hơn, không chỉ chuẩn bị bữa sáng gấp bội phần, còn cầu xin tôi chép bài của cô ấy trong kỳ thi. Kỳ thi thử ở lớp mấy? Chủ nhiệm Vương Thanh Sơn điểm danh, tôi và vài đứa đội số khác. Dẹp cái tư tưởng cho có lệ đi, thi cho đàng hoàng. Tôi liền cười đáp, yên tâm đi thầy Vương. Lần này đảm bảo thi cho thầy vào top 20 của lớp. Thôi dẹp đi, lần này cậu không đội sổ là tôi tạ trời tạ đất rồi. Vương Thanh Sơn xua tay, không hề để tâm đến lời tôi nói. Còn Trần Gia Di cuối cùng cũng có cơ hội. Cô ta vừa nghe được từ Liễu Như Yên chuyện về bữa sáng, liền mượn cớ gây chuyện, ra mặt bênh vực bản thân. Thẩm Thanh Dã, cậu mà đòi thi top 20 của lớp à? Nếu tôi nhớ không nhầm, lần trước cậu đứng thứ 5 từ dưới lên mà nhỉ? Nhưng tôi lại làm như không nghe thấy, trực tiếp quay đi. Điều này khiến Trần Gia Di như đấm vào bịch bông, tức đến nghiến răng. Mắt Liễu Như Yên vẫn còn đỏ hoe, ẩm ức. Gia Di, dù bữa sáng trước đây Thẩm Thanh Dã tặng mình, đôi khi mình cũng không muốn ăn, nhưng mình đều vứt đi, chứ không hề cho người khác. Nhưng Thẩm Thanh Dã quá đáng lắm, cậu ta lại đưa thẳng cho người khác. Đó rõ ràng là bữa sáng yêu thương của mình mà. Liễu Như Yên luôn cho rằng, dù bữa sáng tôi từng mua cho cô ta bị vứt đi, thì ít nhất cô ta cũng không cho ai khác ăn. Còn tôi lại đem bữa sáng cô ta đặc biệt mua tặng, đem cho người khác, nên tôi rất quá đáng. Trần Gia Di bên cạnh thấy bạn thân đau lòng như vậy, hận không thể xông ngay đến trước mặt tôi, cho tôi 2 cái bạt tai. Như Yên, đừng buồn nữa. Dù hành động này của Thẩm Thanh Giá rất đáng ghét, nhưng cậu không thể từ bỏ việc cho cậu ta lối thoát. Mình đoán cậu ta làm vậy là vì trước đây cậu toàn vứt bữa sáng cậu ta mua, nên giờ cậu ta đang trả đũa, cậu phải nhẫn nhịn. Nếu không mọi công sức sẽ đổ sông đổ bể. Ngày mai là thi thử rồi, với trình độ học của cậu ta, nếu tự làm bài thì chắc chắn không tốt. Nhưng chiều nay cậu xem rồi còn gì, hai người lại chung một phòng thi. Số báo danh lại ngồi trước sau. Lúc thi cậu làm xong bài, rồi để ở góc trên bên phải bàn, để Thẩm Thanh Dã chép được. Chỉ cần cậu ta thi tốt, lần này chắc chắn sẽ cảm động vô cùng. Quân sư quạt mo Trần Gia Di lại ra tay. Liễu Như Yên xoa đôi mắt đỏ hoe. Gia Di, làm vậy có hiệu quả thật không? Đương nhiên, Thẩm Thanh Dã đang được cậu cứu vớt đấy. Lần này cậu ta không thể mỉa mai cậu được nữa. Mình cho cậu ta xem đáp án. Thế còn cậu thì sao? Trần Gia Di vẻ mặt đầy chính nghĩa. Không sao, cậu là bạn thân của mình mà. Mình hy sinh chút thể diện thì có sao? Chỉ cần cậu hạnh phúc là được. Gia Di, cảm ơn cậu. Ngày mai mình sẽ thử lại. Hy vọng lần này Thẩm Thanh Dã sẽ thuận theo lối thoát mình cho. Liễu Như Yên vô cùng cảm kích, mắt Trần Gia Di ngấn lệ. Lúc này tôi hoàn toàn không biết gì, hoàn toàn đắm chìm trong biển kiến thức. Gần đến giờ tự học buổi tối, tôi vươn vai một cái. Cô giáo Tuyết, cách giảng bài của cậu thật sự quá rõ ràng. Nghe thầy cô trên lớp giảng còn không hiểu bằng. Nghe vậy, khuôn mặt nhỏ nhắn của Nguyễn Minh Tuyết lập tức ửng hồng. Không có đâu. Là do thầy cô giảng hơi chung chung. Còn cách mình giảng cho cậu là kết hợp kinh nghiệm mình đúc kết được khi làm bài. Vậy thì tôi thích nghe cách giảng của cô giáo Tuyết hơn. Tôi nhìn Tiểu Tuyết ngày càng đáng yêu, hận không thể nâng mặt cô bé lên hôn một cái. Nhưng tôi như đột nhiên nghĩ ra điều gì, vội vàng hỏi, khoan đã, Tiểu Tuyết, cậu năm nay bao nhiêu tuổi? Nguyễn Minh Tuyết hơi ngẩn người, năm nay 18 tuổi. Nhưng còn 1 tháng nữa mới đến sinh nhật mình. Vậy chẳng phải Tiểu Tuyết bây giờ vẫn là vị thành niên sao? Trong lòng tôi vô cùng chấn động, nghĩa là nếu bây giờ tôi hôn Tiểu Tuyết thì chẳng phải là 3 năm tù tội sao? Tôi lập tức toát mồ hôi hột. May mà tôi đủ kiềm chế, chưa làm gì. Ráng nhịn thêm, tháng sau là tháng 4 rồi, đợi qua sinh nhật. Hừ. Tiểu Tuyết ngây thơ nhìn tôi, hoàn toàn không biết tôi đã trải qua đấu tranh tâm lý thế nào. Chuông tan học vang lên, tôi vẫn đưa Nguyễn Minh Tuyết về nhà trước. Trên đường về, tôi nhíu mày. Tiểu Tuyết, các bạn trong lớp và cả thầy Vương đều không tin tôi có thể thi vào top 20. Vậy nếu lần này tôi thi được vào top 20, cậu hứa với tôi một chuyện được không? Là chuyện gì vậy? Chuyện gì thì cậu đừng quan tâm vội. Cậu chỉ cần nói có hứa hay không thôi. Dù không hứa cũng không sao. Tôi tuyệt đối không uy hiếp hay ép buộc cậu đâu. Nhưng mà, Thẩm Thanh Dã, sao cậu lại cầm dao nhỏ kề vào cổ mình vậy? Tôi sẽ không nói cho cậu biết là nếu cậu không hứa, tôi sẽ cứa một đường đâu. Dù sao thì tôi không uy hiếp, cũng không ép buộc cậu mà. Vậy cậu đừng kề dao vào cổ nữa, được không? Nguy hiểm lắm. Vậy cậu hứa hay không hứa? Được thôi. Tôi hứa với cậu. Nhận được câu trả lời vừa ý, tôi lúc này mới hài lòng cất con dao đồ chơi của mình đi. Không khỏi thầm nghĩ trong lòng, tôi rất tự tin vào 3 môn văn, toán, Anh của mình. Toán và Anh gần như có thể đạt điểm tuyệt đối. Chỉ cần thi được vào top 20 của lớp, tôi dự định sẽ bảo Tiểu Tuyết sau này đừng cúi đầu nữa.
thay đổi tính cách nội tâm, nhút nhát của cô ấy. Đây chính là bước đầu tiên. Được rồi, tối nay gió lớn, không nói chuyện với cậu nữa. Kéo cậu bị cảm. Đợi tôi về nhà rồi chúng ta QQ lắp nhé. QQ lắp là gì vậy? Là liên lạc qua QQ. À, Minh Tuyết gật đầu như hiểu như không. Vậy Thẩm Thanh Dã, cậu về sớm đi nhé. Đợi cậu về, chúng ta QQ lắp. Đợi đến khi đèn phòng Tiểu Tuyết sáng lên, biểu cảm của tôi mới có chút thay đổi. Tiểu Tuyết, hy vọng cậu mãi mãi ngây thơ như vậy. Tôi nợ cậu quá nhiều. Chỉ riêng nước mắt thôi tôi cũng không trả nổi. Như vậy, tôi liền lấy điện thoại ra, thay đổi dòng trạng thái QQ của mình. Đáp án rất dài, tôi chuẩn bị dùng cả đời để trả lời. Cậu đã sẵn sàng nghe chưa? Còn Nguyễn Minh Tuyết sau khi về nhà, lại lập tức mở cuốn nhật ký của mình ra. Ngày mùng 6 tháng 3 năm 2013, nơi cậu thích. Mình nguyện đi cùng cậu, việc cậu thích. Mình nguyện làm cùng cậu, chuyện cậu muốn mình hứa. Mình sẽ đồng ý vô điều kiện. Chỉ cần là cậu, mình đều nguyện ý. Thẩm Thanh Dã, ngày mai thì tốt nhé. Con ở nhà họ Liễu. Liễu Như Yên làm một lèo 3 bộ đề thi. Mới mở QQ xem qua trước khi đi ngủ. Và cái nhìn này vừa hay khiến cô ta thấy trạng thái mới của tôi. Liễu Như Yên bỗng sáng mắt đáp án. Dùng cả đời để trả lời. Chẳng lẽ, quả nhiên Gia Di nói đúng. Thẩm Thanh Dã chỉ giả vờ không thích mình, lại còn nghĩ ra cách tỏ tình bằng trạng thái QQ. Hừ, xến chết đi được. Cậu đã sẵn sàng nghe chưa? Bây giờ cô ta vô cùng chắc chắn tôi vẫn thích cô ta. Chỉ là cách thể hiện này càng kín đáo hơn thôi. Nếu đã vậy thì dạo này mình sẽ chủ động hơn một chút. Cho Thẩm Thanh Dã biết theo đuổi mình vẫn còn hy vọng. Dù cậu ta có tỏ ra lạnh lùng vô tình thế nào, chắc chắn đều là giả vờ. Liễu Như Yên cười cong mắt, thay đổi dòng trạng thái. Cậu từ từ nói, tôi từ từ nghe. Kỳ thi nhanh chóng đến. Tôi mang bữa sáng mua cho Nguyễn Minh Tuyết. Đến phòng thi tìm cô ấy. Từ xa đã thấy cô nhóc này cầm tập thơ cổ, dựa vào cửa lớp, cúi đầu học bài. Sắp thi rồi, con ở đây học bài nữa à? Chào buổi sáng, Minh Tuyết. Mình muốn học thêm một chút, không muốn mất điểm oan. Thôi được, đây là bữa sáng. Tôi nhìn cậu ăn xong rồi tôi đi. Nguyễn Minh Tuyết gật đầu, nhận lấy bữa sáng và ăn từng miếng nhỏ. Nhìn đôi môi hồng nhuận của Tiểu Tuyết, mắt tôi sáng rực lên. Không được, tháng sau, nhanh nhất cũng phải đợi tháng sau Tiểu Tuyết qua sinh nhật. Tiểu Tuyết ăn xong, miệng dính đồ ăn. Tôi đưa tay ra, nhẹ nhàng nói, đừng động, miệng dính đồ ăn kìa. Nhưng vừa đưa tay ra, hai cậu bạn đang đùa giỡn chạy nhanh qua, không chú ý đâm sầm vào cô ấy. Tiểu Tuyết loạng choạng ngã về phía trước, lao thẳng vào lòng tôi. Cảm nhận được lồng ngực bị sự mềm mại của Tiểu Tuyết va vào, đồng tử tôi có rút lại. Thanh Dã trỗi dậy, lòng tôi không khỏi rung động. Nếu đây không phải là trường học, tôi chắc chắn sẽ không kìm được mà ôm chặt lấy Nguyễn Minh Tuyết. Đây là điều tôi muốn làm nhất sau khi trọng sinh. Nhưng lý trí mách bảo, bây giờ tuyệt đối không thể làm vậy. Tôi chỉnh lại sắc mặt, đỡ Nguyễn Minh Tuyết dậy. Không sao chứ? Không sao. Khuôn mặt nhỏ của Tiểu Tuyết đỏ bừng, vừa rồi đầu óc cô trống rỗng. Lồng ngực rắn chắc của chàng trai mang lại cho cô cảm giác an toàn lạ thường. Thậm chí trong một khoảnh khắc, cô muốn mãi mãi tựa vào vòng tay này. Gần đến giờ thi, tôi và Nguyễn Minh Tuyết tạm biệt nhau. Khi tôi bước vào lớp tìm chỗ của mình, tôi ngạc nhiên phát hiện Liễu Như Yên lại ngồi ngay trước mặt tôi. Trước khi đề thi được phát ra, Liễu Như Yên bỗng quay đầu lại. Thẩm Thanh Dã, lát nữa lúc thi, tôi chắc khoảng 2 tiếng là làm xong bài. Làm xong tôi sẽ để bài thi ở góc trên bên phải bàn. Cậu chú ý chép, đừng để giám thị phát hiện. Ý cậu là bảo tôi chép bài của cậu? Đúng vậy, dù thi văn không có gì nhiều để chép, nhưng cứ coi như tập dượt đi. Để chiều thi toán cậu có kinh nghiệm, tìm được góc nhìn tốt hơn. Giọng điệu của Liễu Như Yên rất dịu dàng, hoàn toàn bỏ đi vẻ cao ngạo trước đây đối với tôi. Nhưng tôi chỉ cười khẩy một tiếng ồ, rồi không đáp lại nữa. Liễu Như Yên không nhịn được nhíu mày. Lúc phát đề, chuyên đề thi, cô ta lại nhỏ giọng dặn dò, Thẩm Thanh Dã, nhớ lời tôi nói đấy. Tôi chỉ nhận lấy đề thi, coi như không nghe thấy gì. Thầm nghĩ trong lòng, chép bài của cậu, xin lỗi nhé. Trừ môn lý ra, tôi nghĩ trong lớp chỉ có Nguyễn Minh Tuyết là điểm cao hơn tôi thôi. Không phải tôi nhắm vào ai đó, ý tôi là tất cả các vị ở đây đều là gà mờ. Tôi nhận đề thi, lướt qua vài lần, liền cầm bút viết lia lịa. Trước khi trọng sinh, văn là môn tôi tự hào nhất. Chỉ là bình thường thi cử tôi lười làm văn, nên điểm văn rất thấp, cũng khiến mọi người trong lớp lầm tưởng tôi không có môn nào qua được điểm trung bình. Tôi khẽ nhếch mép cười, nhưng lần này là lúc thể hiện tài năng thật sự.
Làm xong bài, tôi nằm dài trên bàn buồn chán. Còn Liễu Như Yên, người trước kỳ thi kêu tôi chép bài, khi chỉ còn 20 phút cuối. Mới làm xong, cô ta dịch bài thi sang góc trên bên phải, muốn nhắc tôi mau chép. Kết quả thấy là tôi đã nằm ngủ trên bàn rồi. Liễu Như Yên vô cùng kinh ngạc, cô ta vội dùng chân đá vào bàn tôi. Hạ giọng nói, Thẩm Thanh Dã, đừng ngủ nữa, mau dậy, mau chép của tôi đi. Nhưng tôi chỉ đổi tư thế ngủ, không có động tĩnh gì thêm. Thẩm Thanh Dã, cậu là heo à, ngủ say như chết. Liễu Như Yên cuối cùng cũng từ bỏ việc gọi tôi dậy, tự mình kiểm tra lại bài làm. Khi bên tai yên tĩnh trở lại, tôi thầm cười. Liễu Như Yên à Liễu Như Yên, chẳng lẽ cậu không hiểu sao? Ngươi giả vờ ngủ thì cậu không bao giờ gọi dậy được đâu. Thời gian nhanh chóng trôi đến buổi thi chiều. Nhưng điều Liễu Như Yên không ngờ là lần này tôi còn không đến lúc bắt đầu thi. Thanh Dã rốt cuộc đã đi đâu? Chẳng lẽ bỏ thi luôn rồi sao? Liễu Như Yên thầm lo lắng, và tôi cũng lúc này thong thả gọi một tiếng. Thưa cô, giám thị Đới Tử Hàm nhìn tôi, lông mày khẽ nhíu. Thẩm Thanh Dã, đã bắt đầu thi được 2 phút rưỡi rồi. Sao bây giờ em mới đến? Em xin lỗi cô Đới. Buổi trưa em hơi đau bụng. Thôi được rồi, mau về chỗ làm bài đi. Thi đại học, giáo viên sẽ không nương tay cho em vào đâu. Sau này phải có ý thức về thời gian. Em biết rồi cô Đới. Tôi cười hì hì, trở về chỗ của mình. Cầm đề thi toán lên và làm bài vun vút. Thời gian thi trôi qua rất nhanh. Trước mắt đã đến môn thi cuối cùng là tiếng Anh. Và trong mấy ngày thi, tôi không chép bất kỳ câu nào của Liễu Như Yên. Vì vậy đến môn thi tiếng Anh cuối cùng, mức độ lo lắng của Liễu Như Yên tăng gấp đôi. Sau khi quay lại thấy tôi vẫn đang ngủ, cô ta không màng viết tiếp bài luận, vội vàng đặt bài thi ở góc trên bên phải bàn. Thẩm Thanh Dã, mau chép đáp án của tôi. Cậu ngủ 2 ngày rồi, còn không chép bài của tôi, cậu lại sắp đội sổ rồi đấy. Nhưng tôi lại nhìn ra ngoài cửa sổ, hoàn toàn không để ý đến Liễu Như Yên. Liễu Như Yên tức đến đỏ mặt. Thẩm Thanh Dã, cậu bị điếc à? Tức chết tôi rồi, cậu rốt cuộc có chép không? Liễu Như Yên sốt ruột, hoàn toàn không nhận ra hành động của mình đã trở nên rất lớn. Đới Tử Hàm đã để ý Liễu Như Yên 2 ngày, phát hiện mỗi buổi thi cô ta đều không ngừng quay đầu lại. Lần này Đới Tử Hàm cuối cùng cũng không làm ngờ nữa, đi thẳng đến bên cạnh Liễu Như Yên. Liễu Như Yên, đây là đang thi, nếu em còn quay đầu lại nữa, cô sẽ xử lý em 6 phạm quy chế thi và gian lận. Em xin lỗi cô. Em biết rồi. Cảnh tượng này thu hút sự chú ý của cả phòng thi. Liễu Như Yên ngượng ngùng cúi đầu, vừa tức vừa Liễu Như Yên bị bẽ mặt. Tôi nín cười suốt. Lần này bên tai cuối cùng cũng yên tĩnh rồi. Buổi tối sau khi thi xong, trời bắt đầu mưa. Nguyễn Minh Tuyết nhìn mưa ngoài cửa sổ, vẻ mặt lo lắng. Thanh Dã, bên ngoài đang mưa, tối nay cậu đừng đưa mình về nhà nữa được không? Nếu không cậu sẽ bị ướt mưa rất lâu. Không được, lát nữa tôi đạp xe đưa cậu về. Không muốn. Tôi muốn cậu bị ốm. Giọng điệu của Tiểu Tuyết vô cùng kiên định. Cô ấy xưa nay trong những chuyện này sẽ không nhân nhượng. Tôi nheo mắt, lại bắt đầu màn dụ dỗ. Cậu xem nhé, tôi đạp xe khá nhanh. Tôi cố gắng đạp xe đưa cậu về. Sau đó cậu về nhà rồi lên lầu lấy cho tôi một cây dù. Tôi lại che dù về nhà. Như vậy, cậu vừa không bị ướt, tôi cũng không bị ướt mưa lâu. Chẳng phải sẽ tốt hơn nhiều so với việc cả hai chúng ta cùng dầm mưa sao? Nhưng mà, đừng nhưng mà nữa, mưa càng lúc càng lớn. Mau lên xe, nếu không cả hai chúng ta đều thành chuột lột. Nguyễn Minh Tuyết ngẩn người, nhưng chỉ có thể ngoan ngoãn lên xe. Cô ấy ngồi ở yên sau, nhẹ nhàng ôm lấy eo tôi. Trong hơi thở là mùi hương quen thuộc của chàng trai. Cô ấy bỗng nhớ đến một câu hát. Năm 7 tuổi bắt được con ve sầu tưởng rằng có thể nắm bắt được cả mùa hè. Năm 17 tuổi ôm lấy eo chàng trai, tưởng rằng có thể cùng anh ấy mãi mãi. Còn ở một nơi khác, Liễu Như Yên sau khi về đến nhà, nghĩ đến mấy ngày nay tôi phớt lờ cô ta, còn khiến cô ta mất mặt trong phòng thi. Cơn giận trong lòng không khỏi bùng lên, lấy điện thoại ra nhắn tin liên tục cho tôi trên QQ. Thẩm Thanh Dã, cậu là heo à, cho cậu chép bài cũng không chép. Mỗi lần còn cố tình đến phòng thi muộn. Cậu muốn đội sổ đến thế à? Tôi nhận được những tin nhắn này có chút cạn lời, không ngờ trốn được sự oanh tạc ở trường, về đến nhà lại không trốn được. Tôi liền trả lời, đơn giản là không muốn chép bài của cậu thôi. Liễu Như Yên thấy câu trả lời liền ngẩn người 2 giây, nhưng cô ta không muốn tin vào phỏng đoán của mình, vội vàng hỏi tiếp, vậy lúc thi, cậu cố tình giả vờ không nghe thấy lúc tôi bảo cậu chép bài à? Tôi tưởng cậu sớm đã biết rồi. Không ngờ cậu vẫn kiên trì suốt 4 môn thi. Tôi đã cho cậu lối thoát rõ ràng như vậy. Chẳng lẽ cậu không nhận ra sao? Không nhận ra. Vậy tôi để đáp lại dòng trạng thái của cậu. Còn thay đổi cả của cái này thì cậu phải nhận ra chứ. Tôi ngớ người, dòng trạng thái gì? Lướt xem mới phát hiện cái Liễu Như Yên mới đổi. Câu đó, cậu từ từ nói. Tôi từ từ nghe, đây là tin nhắn Liễu Như Yên lại gửi tới.
2 hôm trước tôi hỏi cậu ở công viên, có phải cố tình chọc tức tôi không? Cậu nói một câu, cậu đoán xem, về nhà liền đổi dòng trạng thái. Dòng trạng thái này thực ra là đang ám chỉ tôi đúng không? Tôi cũng đổi dòng trạng thái của mình, chẳng lẽ ám chỉ rõ ràng? Như vậy mà cậu cũng không nhận ra à? Lúc này tôi mới hiểu ra, hóa ra Liễu Như Yên cho rằng dòng trạng thái của tôi là đang đáp lại cô ta. Kiểu con gái tự luyến cấp độ mắc này cũng chịu thật. Lúc này tôi chỉ cảm thấy trong bụng cuộn trào, có cảm giác muốn nôn, liền xóa luôn Liễu Như Yên. Sau đó quăng điện thoại sang một bên, yên tâm làm bài. Còn Liễu Như Yên đợi mãi không thấy trả lời. Trong lòng thầm mừng, cái này chắc chắn là vì bị mình vạch trần. Mưu đồ nên giờ đang nghĩ cách giải thích đây. Liễu Như Yên mỉm cười, vui vẻ gõ chữ. Được rồi, cậu cũng đừng quá cảm động. Tôi làm vậy là muốn cậu hiểu. Thực ra tôi sớm đã biết cậu đang thầm thích tôi rồi. Nhưng tôi không thích. Tôi thích cậu theo đuổi một cách công khai hơn. Kết quả là sau khi Liễu Như Yên nhắn gửi, thứ cô ta thấy lại là một dấu chấm than màu đỏ. Và bên dưới có một dòng chữ nhỏ, báo rằng đối phương không phải bạn của bạn, vui lòng gửi yêu cầu kết bạn. Liễu Như Yên không thể tin vào mắt mình. Thẩm Thanh Dã xóa mình rồi. Cậu ta lại xóa mình rồi. Kết quả thi thử có rất nhanh. Khi chủ nhiệm Vương mang bảng điểm vào lớp, cả lớp đang gà gật liền tỉnh như sáo. Thầy Vương cười ma mãnh, mở miệng bắt đầu đọc xếp hạng, không cho mọi người chút thời gian phản ứng. Hạng nhất, Nguyễn Minh Tuyết, tổng điểm 720, xếp thứ nhất toàn khối. Hạng nhì, Trương Thi Nhã, đọc một lèo đến hạng 9. Thầy Vương bỗng khựng lại. Thầy xác nhận đi xác nhận lại mấy lần, mới run giọng đọc tiếp. Hạng 10, Thẩm Thanh Dã, tổng điểm 546, xếp thứ 100 toàn khối. Rắc, trong lớp im phăng phắc một giây, tiếp đó là những lời nghi ngờ dồn dập. Thầy Vương, thầy có đọc nhầm không ạ? Đây là hạng 10. Không phải hạng 10 từ dưới lên, vị trí này sao có thể là Thẩm Thanh Dã? Đúng vậy đó thầy, đừng đùa với tội em nữa. Tim em sắp chịu không nổi rồi. Thầy Vương, thầy hài hước thật. Các bạn trong lớp đều nghĩ Vương Thanh Sơn đang tấu hài. Nhưng Vương Thanh Sơn chỉ nhéo mắt cười không nói. Cả lớp đồng loạt quay đầu nhìn tôi. Phát hiện tôi đang khoanh tay, vẻ mặt bình thản, rõ ràng đã đoán trước được kết quả này. Lần này cả lớp không còn bình tĩnh được nữa, chắc chắn là mình vừa mới mơ ngủ. Đợi mình ngủ lại rồi tỉnh dậy ngạc nhiên thế. Chuyện thường thôi. Trước đây thi đội sổ là do lười viết, nhưng đổi lại chỉ là ánh mắt lạnh lùng của các cậu. Nếu đã vậy, tôi không giả vờ nữa. Tôi lật bài ngửa, trên mặt tôi là nụ cười vô cùng đắc ý. Được rồi, cậu nhóc này mới thi được một lần top 10, đã vinh vào thế rồi. Rõ ràng có bộ não thông minh như vậy, trước đây lại cứ phí hoài. Sau này tiếp tục giữ vững nhé. Vương Thanh Sơn đẩy gọng kính, dặn dò vài câu. Tôi quay sang nhìn Nguyễn Minh Tuyết thế nào. Tiểu Tuyết, tôi đã nói là tôi có thể thi vào top 20 mà. Kết quả là sơ sẩy một chút lại vào top 10. Thẩm Thanh Dã, cậu giỏi thật đấy. Top 10 luôn. Vậy còn nhớ lời hứa của chúng ta không? Chỉ cần tôi thi được vào top 20, cậu sẽ hứa với tôi một chuyện. Nguyễn Minh Tuyết gật đầu, nhỏ giọng hỏi. Tôi nhớ, là chuyện gì vậy? Tôi hạ giọng, ghé vào tai cô ấy thì thầm. Sau này trừ lúc ở trường ra, không được phép cúi đầu nữa. Nghe vậy, Nguyễn Minh Tuyết có chút ngạc nhiên. Tôi nhíu mày, cô giáo Tuyết, cậu không định nuốt lời đấy chứ? Không phải, tôi không có ý định nuốt lời. Không nuốt lời tức là đồng ý rồi. Nguyễn Minh Tuyết khẽ gật đầu, nhưng trong mắt đầy vẻ nghi hoặc. Cô ấy không hiểu tại sao tôi lại làm vậy. Cô ngốc này sẽ không bao giờ biết. Người trọng sinh trở về như tôi, chỉ muốn cô gái ngốc nghếch yêu mình này có thể ở kiếp này sống một cách khoáng và vui vẻ mà thôi. Trước giờ tự học buổi tối, tôi đứng trước cửa văn phòng của Vương Thanh Sơn, dự định dùng thành tích top 10 để hỏi thăm chuyện của Tiểu Tuyết. Vương Thanh Sơn thấy tôi liền lộ vẻ ngạc nhiên. Em là khách quý của văn phòng đấy nhé. Đây là thi được top 10 nên đặc biệt đến khoe với thầy à? Tầm thường quá. Chỉ là top 10 có gì đáng khoe. So với bạn cùng bán học bá của em còn kém xa. Tôi cười ha hả, đi đến bên cạnh bàn làm việc của Vương Thanh Sơn, rất có mắt ý cầm ly trên bàn thầy. Đến cây nước nóng bên cạnh rót nước cho thầy. Vương Thanh Sơn cười, như không cười nhìn tôi. Cậu nhóc này đột nhiên ân cần, chắc chắn không có chuyện tốt. Nói đi, tìm thầy có chuyện gì? Em đến chủ yếu là muốn hỏi thầy một chuyện. Trước đây em nghe Nguyễn Minh Tuyết nói, cô ấy chuyển đến từ trường cấp 3 trực thuộc Đại học Sư phạm. Chất lượng giáo viên của trường sư phạm tốt hơn trường nhất trung của chúng ta nhiều. Em muốn hỏi thầy, lý do cô ấy chuyển trường là gì? Vương Thanh Sơn gần như không do dự mà trả lời. Thầy không biết, nhưng tôi vẫn luôn quan sát biểu cảm của Vương Thanh Sơn. Có thể chắc chắn thầy đang nói dối. Thầy Vương, thầy là chủ nhiệm, chắc chắn biết. Thầy yên tâm, em không có ý gì khác. Thực ra lần này em thi được top 10.
một nửa là công của Nguyễn Minh Tuyết. Em muốn hiểu thêm về cô ấy, giúp đỡ cô ấy. Không cần đâu. Nguyễn Minh Tuyết sau khi thi đại học xong, nhà trường sẽ giúp đỡ em ấy hết mình. Em không giúp được em ấy đâu. Thầy Vương, Thẩm Thanh Dã, em không cần nói nữa. Về đi, chuyện của Nguyễn Ngưng Tuyết khá phức tạp. Em không giúp được đâu. Vương Thanh Sơn xua tay với tôi, ra lệnh đuổi khách, nhưng thầy ấy càng như vậy, tôi lại càng tò mò. Tiểu Tuyết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tôi đứng yên tại chỗ, đầu óc quay cuồng. Trong lúc cấp bách, tôi liền kể ra chuyện Nguyễn Ngưng Tuyết bị đám côn đồ vây chặn trước đây. Thầy Vương, Nguyễn Ngưng Tuyết trước đây cũng từng bị côn đồ vây trong hẻm. Nếu không phải lúc đó em kịp thời đến, thì không biết sẽ xảy ra chuyện gì nữa. Vậy nên em muốn giúp đỡ cậu ấy. Nhưng tính cách cậu ấy quá hướng nội, nên em muốn tìm hiểu từ từ về cậu ấy trước. Cái gì? Bị côn đồ vây chặn? Chuyện này xảy ra khi nào? Thầy Vương yên tâm, chuyện này em đã xử lý ổn thỏa rồi. Nhưng để không xảy ra chuyện tương tự, gần đây sau giờ tự học buổi tối, em đều đưa Nguyễn Ngưng Tuyết về nhà. Em muốn kết bạn với cậu ấy, nên muốn tìm hiểu thêm về cậu ấy. Chuyện này thật ra không phải thầy không muốn nói với em. Đây là lệnh của hiệu trưởng, không cho phép bất kỳ ai biết. Vẻ mặt Vương Thanh Sơn phức tạp, nhưng khi nhìn thấy ánh mắt kiên định của tôi, thầy ấy thở dài, vẫy tay với tôi. Thôi được rồi, em ra đây với thầy. Vương Thanh Sơn đưa tôi đến một góc hẻo lánh không người. Thầy ấy nhìn tôi với vẻ mặt nghiêm túc. Thẩm Thanh Dã, trước khi nói cho em biết, thầy phải cảnh cáo em để người thứ ba biết, em sẽ có nguy cơ bị đuổi học. Ánh mắt tôi trở nên không ngờ lại nghiêm trọng đến vậy. Sự việc dường như phức tạp hơn tôi tưởng. Em biết rồi, thầy cứ nói đi. Vương Thanh Sơn gật đầu, kể hết toàn bộ lý do thực sự Nguyễn Ngưng Tuyết chuyển trường. Nguyễn Ngưng Tuyết ở trường cấp 3 sư đại cũng thuộc top 3 của trường. Vì xinh đẹp, học giỏi nên bị không ít người ghen tị. Sau đó bị một nữ sinh trong lớp ghen ghét tung tin đồn nhảm nói rằng cô ấy cuối tuần đi làm công việc bán dâm. Nhưng Nguyễn Ngưng Tuyết tính cách mềm yếu, không biết phản kháng. Ba nữ sinh đó không phục, hẹn riêng Nguyễn Ngưng Tuyết ra ngoài. Nếu không phải tình cờ có hai giáo viên đi ngang qua thấy, Nguyễn Ngưng Tuyết lúc đó chắc chắn đã phải chịu tổn thương, không thể cứu vãn. Ba nữ sinh đó vì vậy mà bị đuổi học. Họ ôm hận trong lòng, tiếp tục không ngừng lan truyền tin đồn về Nguyễn Ngưng Tuyết. Nhà trường để không làm Nguyễn Ngưng Tuyết một mầm non học tập tốt bị hủy hoại, đành đau lòng để em ấy chuyển đến trường nhất trung của chúng ta. Sau khi nghe xong, nắm đấm của tôi đã siết chặt từ lâu. Chẳng trách trước đây tôi hỏi Tiểu Tuyết tại sao lại chuyển trường, cậu ấy cứ mãi không chịu nói. Tôi nhèo mắt lại, cố nén cơn giận trong lòng hỏi thầy giáo, nếu chỉ là tin đồn thì không thể lan truyền khắp trường được. Ba nữ sinh đó rốt cuộc đã làm thế nào? Chuyện này liên quan đến việc riêng của gia đình em ấy, là một giáo viên. Chuyện này thầy không tiện nói với em. Vương Thanh Sơn cho biết những gì có thể nói thầy đã nói hết. Sau đó thầy ấy nhìn tôi với vẻ mặt nghiêm túc. Lý do Nguyễn Ngưng Tuyết chuyển trường không được công bố chính là vì sợ tin đồn lại lan truyền khắp trường nhất trung. Thẩm Thanh Dã, em đã quyết định giúp đỡ Nguyễn Ngưng Tuyết thì hãy bảo vệ em ấy thật tốt, để em ấy yên tâm thi đại học xong. Đó chính là sự giúp đỡ lớn nhất dành cho em ấy. Vâng, em biết rồi. Tôi gật đầu thật mạnh. Sao cũng không ngờ được nguyên nhân chuyển trường lại là như vậy. Trong nhật ký của cậu ấy chưa từng nhắc đến bất kỳ thông tin nào về chuyện này. Vương Thanh Sơn thở dài, được rồi, em đã biết rồi thì về đi. Nhưng thầy cảnh cáo em, Nguyễn Ngưng Tuyết đứa trẻ này quá đáng thương. Em trêu chọc ai cũng được, đừng trêu chọc nó. Thầy Vương, thầy cũng đừng nói với em như vậy. Nếu thầy không tin vào nhân phẩm của em, cũng sẽ không nói cho em biết những chuyện này phải không? Trước khi tạm biệt thầy Vương về lớp, tôi chợt nhớ ra một chuyện rất quan trọng. Liền quay đầu hỏi, à đúng rồi thầy Vương, thầy có biết ba nữ sinh tung tin đồn đó tên là gì không? Sau khi biết được tên ba người tung tin đồn về Nguyễn Ngưng Tuyết từ thầy Vương, tôi mới đầy tâm sự trở về lớp. Ánh mắt nhìn Nguyễn Ngưng Tuyết càng thêm đau lòng và phức tạp. Nguyễn Ngưng Tuyết cảm nhận được ánh mắt nóng rực của tôi. Bạn học Thẩm, đừng nhìn tớ nữa được không? Cảm giác rất kỳ lạ. Xinh đẹp như vậy, còn không cho tôi nhìn thêm vài cái à? Tôi lại lập tức cười hì hì không biết xấu hổ với Tiểu Tuyết. Trong lòng thì đã tính toán cho tương lai. Tôi nhất định sẽ không để Tiểu Tuyết chịu thêm một chút ấm ức nào nữa. Có những lời đồn thổi và tổn thương cậu ấy đã phải chịu trong quá khứ, tôi cũng sẽ bắt những người đó phải trả giá. Tối về đến nhà, tôi liền liên lạc với Phương Vũ trên QQ. Phương Vũ, tớ nhớ cậu có bạn ở trường cấp 3 sư đại đúng không? Giúp tớ hỏi thăm ba người này nhé. Được, họ tên gì? Đoạn Oánh Oánh, Bạch Hà, Dương Ngọc. Sau khi nhìn thấy tin nhắn này, sắc mặt Phương Vũ không khỏi biến đổi. Sao toàn tên con gái thế này? Tiểu Dã, cậu muốn hỏi thăm gì về họ? Cậu đừng quan tâm tớ định làm gì. Cậu cứ đi hỏi xem bây giờ họ cụ thể đang ở đâu. Làm gì là được. Phương Vũ tuy cảm thấy rất kỳ lạ, nhưng cũng không hỏi thêm. Sau đó, thời gian lại trôi qua trong chớp mắt 2 tháng. Trong thời gian đó, tôi lợi dụng sự chênh lệch thông tin giữa kiếp trước cùng với ông lão gặp trên đường với Tiểu Tuyết hôm đó, ký hợp đồng, mở một bảo tàng thất tình. Phương Vũ vừa cho tôi vay tiền vừa giúp tôi tìm người. Mai đến khi bảo tàng thất tình nổi như cồn, mới muộn màng nhận ra ông chủ đứng sau là tôi. Trời à, Tiểu Dã, sao cậu lại giấu cả tớ thế?
Đã nói rồi, cậu cho tớ mượn tiền. Đảm bảo có thể trả lại cho cậu gấp 10 lần. À đúng rồi, tớ nhờ cậu hỏi thăm về ba nữ sinh ở trường cấp 3 sư đại. Hỏi thăm thế nào rồi? Thấy tôi nói đến chuyện chính, Phương Vô cũng nghiêm túc trở lại. Cậu ấy nhìn xung quanh, chắc chắn không có ai khác mới hạ giọng nói. Ba nữ sinh đó đã bị trường cấp 3 sư đại đuổi học từ nửa năm trước. Lý do bị đuổi học, lúc đầu tớ hỏi thế nào cũng không ra. Học sinh bên đó đều kín miệng không nói. Như thể đang kiêng dè điều gì đó, sau đó tớ phải năn nỉ mãi. Cuối cùng cũng moi được chút tin nội bộ nói rằng, nói đến đây, Phương Vũ bỗng dừng lại, ngập ngừng. Tôi nhíu mày, nhanh nói đi, úp mở làm gì? Lý do ba nữ sinh đó bị đuổi học liên quan đến Tiểu Nguyễn. Ở trường cấp 3 sư đại bên đó, tiếng tăm của Tiểu Nguyễn không tốt lắm. Có phải là chuyện liên quan đến tin đồn về cậu ấy không? Phương Vũ nhướng mày, khá ngạc nhiên, sao cậu biết chuyện này? Ban giám hiệu trường cấp 3 sư đại không cho học sinh nói ra ngoài, chỉ cần bị phát hiện là sẽ bị kỷ luật nặng. Phản ứng của Phương Vũ khiến lòng tôi chịu nặng. Xem cậu ấy không chỉ hỏi thăm được chuyện của ba nữ sinh đó, mà còn hỏi được cả nội dung cụ thể của tin đồn. Tôi bình tĩnh lại mới đáp, cậu nói đi. Phương Vũ hít thở sâu mấy hơi mới lên tiếng. Tin đồn này là do ba nữ sinh đó lan truyền. Họ nói Tiểu Nguyễn là người từ bên Xuyên Du đến. Trước khi chuyển đến Bắc An đã làm nghề bán dâm. Còn nói mẹ cậu ấy cũng làm nghề này, nên đã mắc bệnh xã hội, phải ở nhà không thể ra ngoài. Phương Vũ nói xong, cẩn thận nhìn tôi. Không dám thở mạnh, nhưng tôi chỉ lặng lẽ đứng đó. Nếu bỏ qua ánh mắt, gần như muốn phun ra lửa giận. Hồi lâu tôi mới lên tiếng hỏi, nếu đây chỉ là tin đồn thông thường, không có bất kỳ bằng chứng nào, chắc cũng không thể lan truyền khắp trường được nhỉ. Ba người họ rốt cuộc đã làm thế nào? Lúc hỏi thăm tớ cũng nghĩ đến điểm này. Tớ đã tìm hiểu kỹ, được biết ở trường cấp 3 sư đại có một nam sinh là đồng hương với Tiểu Nguyễn ở Xuyên Du. Cậu ta nói mình đã tận mắt nhìn thấy Tiểu Nguyễn đi ra từ những nơi đó. Nghe đến đây, vẻ mặt tôi cuối cùng cũng có sự thay đổi. Tận mắt nhìn thấy. Nam sinh này tên là gì? Cái này tớ không hỏi được. 2 ngày nữa tớ sẽ cố gắng hỏi thêm. Được rồi, nếu gặp chỗ nào cần dùng tiền, cậu cứ nói với tớ. Tiền không thành vấn đề. Giọng điệu của tôi rất bình thản, nhưng Phương Vũ rõ ràng đã nghe ra được sát khí trong đó. Cậu ta nuốt nước bọt, thăm dò hỏi, Tiểu Dã, mặc dù chúng ta đều biết Tiểu Nguyễn đúng là bị cố ý tung tin đồn nhảm, nhưng không lẽ cậu định âm thầm giết họ đấy chứ? Ánh mắt Phương Vũ bỗng trở nên kinh hãi. Tiểu Dã, cậu tuyệt đối đừng làm chuyện dại dột. Đây là phạm pháp đấy. Tôi lườm cậu ta một cái, cậu xem phim nhiều quá rồi đấy. Tôi đúng là muốn trả thù họ, nhưng chắc chắn sẽ không giết họ ngay lập tức. Phương Vũ lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Tiểu Dã, tớ biết bây giờ cậu thích Tiểu Nguyễn, nhưng cậu tuyệt đối đừng hành động bồng bột. Mọi chuyện đã qua rồi. Nếu cậu thật lòng muốn tốt cho cậu ấy, sau này bảo vệ cậu ấy thật tốt là đủ rồi. Nhưng giọng điệu của tôi lại vô cùng kiên định, không thể. Nguyễn Ngưng Tuyết chuyển trường không có nghĩa là mọi chuyện đã kết thúc. Tôi bảo vệ cậu ấy là điều tất yếu, nhưng những kẻ đã làm tổn thương cậu ấy phải trả giá. Cậu ấy chỉ cần là đóa hồng đẹp nhất, sẽ là mũi gai sắc bén nhất của cậu ấy. Phương Vũ há miệng, còn định nói gì đó, nhưng khi nhìn thấy ở góc cầu thang, Nguyễn Ngưng Tuyết đã ăn xong, cúi đầu đi tới. Phương Vũ nuốt những lời định nói vào bụng. Được rồi, tớ sẽ nhanh chóng đi hỏi thăm những chuyện này. Gần đây cậu bảo vệ Tiểu Nguyễn thật tốt, tập trung kinh doanh bảo tàng thất tình là được. Mê mơn, còn nữa, mẹ của Tiểu Tuyết không mắc căn bệnh trong tin đồn. Bà ấy bị ung thư phổi. Phương Vũ trịnh trọng gật đầu, cậu không cần giải thích với tớ. Tớ chưa bao giờ nghĩ Tiểu Nguyễn là người như trong tin đồn. Sau khi Phương Vũ rời đi, tôi thu lại vẻ nặng trĩu trong mắt, mỉm cười như dự định. Chào hỏi Tiểu Tuyết đang định lẻn về lớp. Tiểu Tuyết, qua đây ngắm hoàng hôn với anh, đến đây. Tôi và Nguyễn Ngưng Tuyết nhìn về phía hoàng hôn đối diện tòa nhà dạy học. Tiểu Tuyết, sắp đến sinh nhật em rồi. Định tổ chức thế nào? Sinh nhật ạ? Thì ở nhà làm bài tập, rồi nghỉ ngơi một chút. Thế sao được? Sinh nhật 18 tuổi sao có thể qua loa như vậy? Nhưng trước đây em đều không tổ chức sinh nhật mà. Nhưng lúc ở quê bà ngoại đều nấu mì trường thọ cho em ăn. Như thể nhớ đến chuyện gì vui vẻ. Khóe mắt Tiểu Tuyết cong lên, lấp lánh ánh sáng. Quê em ở Xuyên Du à? Mê mơn, người ta đều nói con gái Xuyên Du đanh đá, sao tính cách em lại mềm yếu thế? Ai thấy cũng muốn bắt nạt. Tiểu Tuyết bĩu môi, lặng lẽ cúi đầu. Không mềm yếu chút nào, em hung dữ lắm. Mềm thì chắc chắn là mềm rồi.
Hung dữ ư, cũng đúng là rất hung dữ. Nói rồi tôi liếc nhìn Tiểu Tuyết, cái tội lỗi mà bộ đồng phục sắp không che giấu được nữa. Trước giờ tự học buổi tối, Nguyễn Ngưng Tuyết đi lấy nước nóng trước. Nhưng cậu ấy vừa quay người, tôi tình cờ thấy một em gái khóa dưới, mặc chiếc áo 2 dây nhỏ màu không khỏi sáng lên. Không ngờ, con gái bây giờ tốt thế nhỉ. Chiếc áo 2 dây này mặc đúng là đẹp thật. Không biết bao giờ Tiểu Tuyết cũng có thể mặc một cái như thế. Tôi nói xong mới chịu quay đầu lại. Kết quả phát hiện Tiểu Tuyết đang ôm má nhìn tôi. Sắc mặt tôi lập tức trở nên lúng túng. Tiểu Tuyết, không phải em định đi lấy nước nóng sao? Muộn là phải xếp hàng đấy. Nguyễn Ngưng Tuyết nghe vậy như chợt bừng tỉnh, lại có chút tức giận liếc tôi một cái. Đây là lần đầu tiên tôi thấy vẻ mặt này trên mặt cậu ấy. Biết rồi. Nguyễn Ngưng Tuyết gật đầu, cầm cốc nước đi lấy nước. Tôi gãi đầu. Hỏng rồi, cái tật lẩm bẩm này phải sửa thôi. Sơ ý một chút là bị cô nhóc này nghe thấy. Nguyễn Ngưng Tuyết trên đường đi lấy nước, ánh mắt lấp lánh. Bạn học Thẩm Thanh Dã thích loại áo 2 dây nhỏ đó sao? Từ khi nghe được câu nói lẩm bẩm của tôi, Nguyễn Ngưng Tuyết cả buổi tự học tối đều lơ đãng, mãi đến tối được tôi đưa về nhà. Cô ấy liền chạy thẳng vào phòng tủ quần áo ra tìm kiếm một hồi, cuối cùng cũng tìm được chiếc áo mình muốn. Chiếc áo này vẫn là do chị gái nhà bên ở thành phố Xuyên Du tặng, vì lúc đó còn nhỏ, nên được cô ấy cẩn thận cất giữ. Nguyễn Ngưng Tuyết thay áo, đứng trước gương, nhìn một lúc, trên mặt hiện lên một vệt ửng hồng. Thật ngại quá. Trong mắt Nguyễn Ngưng Tuyết thoáng qua vẻ do dự, nhưng trước khi đi ngủ vẫn cất nó lại, đặt cùng với bộ đồng phục. Tiết cuối cùng của chiều thứ 6 là tiết tiếng Anh. Là một người đàn ông kiếp trước đã từng thi tiếng Anh thương mại Cambridge, tôi cả tiết học đều gà gật. Nhưng lại vì hôm nay, bảo tàng thất tình chính thức khai trương, tôi lại không ngủ được. Thế nên cứ ngồi trên ghế không ngừng ngoạm ngoại. Nguyễn Ngưng Tuyết ngẩng đầu nhìn tới từ hàm trên bục giảng. Chắc chắn không ai nhìn về phía chúng tôi, dùng bút nhẹ nhàng chọc vào cánh tay tôi. Bạn học Thẩm Thanh Dã. Tôi tưởng Tiểu Tuyết thấy tôi ồn ào quá, đầu không quay lại xua tay. Biết rồi biết rồi, tôi sẽ hành động nhỏ lại. Tôi không định nói cái này. Lúc này tôi mới nghi hoặc nhìn Tiểu Tuyết. Gương mặt xinh xắn của Tiểu Tuyết hơi nhỏ giọng nói, hôm qua tôi thấy cậu cứ nhìn cô gái mặc áo 2 dây ở dưới lầu. Tôi kinh hãi, hỏng rồi. Tiểu Tuyết không bao giờ thủ dai lại nhớ chuyện này. Cô nhóc này đang ghen sao? Em đang nói gì vậy? Anh đâu có nhìn áo 2 dây của con gái khác. Vậy là cậu thấy áo 2 dây nhỏ màu xám không đẹp à? Nói bậy. Cô gái hôm qua rõ ràng mặc màu hồng nhạt. Tôi nhìn rất rõ. Nói ra rồi, tôi mới nhận ra mình đã lỡ lời. Lập tức đổi lời, anh không hứng thú với con gái khác. Nếu là em mặc áo 2 dây nhỏ, thì anh lại rất muốn xem. Tiểu Tuyết lại nhìn trái nhìn phải. Chắc chắn không ai chú ý đến hai chúng tôi, liền ghé sát lại gần tôi, rồi lén lút kéo một góc vai áo đồng phục ra. Đỏ mặt nhỏ giọng nói với tôi, vậy thì anh xem đi. Làn da trên vai Nguyễn Ngưng Tuyết lộ ra trắng nõn. Trên đó còn có quải áo 2 dây màu trắng. Tôi ngây người nhìn vào vai lộ ra của Tiểu Tuyết và chiếc áo 2 dây nhỏ. Mắt nhìn không chớp. Tôi cảm giác như máu trong người đang sôi lên. Cậu em Thẩm Thanh Dã hình như lại sắp trao cò rồi. Chưa đầy 10 giây, Tiểu Tuyết lại kéo áo lên. Mặt đỏ bừng cúi đầu làm bài kiểm tra. Tôi ngây người một lúc lâu mới hoàn hồn lại. Tôi đang mơ sao? Tiểu Tuyết lại chủ động cho tôi xem áo 2 dây nhỏ. Tôi nhìn Tiểu Tuyết đang giấu mặt đi. Nụ cười trên mặt không thể nào che giấu được. Chắc chắn là do câu nói vô tình của tôi hôm qua đã được Tiểu Tuyết nghe thấy và ghi nhớ trong lòng. Cô nhóc này đôi khi thật vừa ngốc vừa đáng yêu. Chiều tan học tôi vẫn đi cùng Nguyễn Ngưng Tuyết trước. Anh đi cùng em về thay đồng phục trước nhé. Sau đó em lại đi cùng anh về. Chúng ta cùng nhau đến bảo tàng thất tình nhé. Tiểu Tuyết ngoan ngoãn gật đầu. Sau khi về đến nhà, Nguyễn Ngưng Tuyết cởi đồng phục ra, do dự một lúc rồi vẫn quyết định mặc chiếc áo 2 dây nhỏ đó, chỉ là mặc thêm một chiếc áo khoác bên ngoài. Sau đó vội vàng chạy ra khỏi nhà. Nhanh vậy, tôi tròn mắt. Cởi đồng phục ra và mặc áo 2 dây nhỏ. Tội ác trước ngực Tiểu Tuyết không còn che giấu được nữa. Mắt tôi không thể rời đi. Đi lên thay quần áo thôi mà. Không mất nhiều thời gian đâu. Tôi cười nhẹ, vỗ vỗ vào yên sau xe đạp của mình, ý bảo cô ấy mau lên xe. Gần 7 giờ, tôi chở Nguyễn Ngưng Tuyết đến dưới nhà mình. Có muốn lên cùng anh không? Nhận được lời mời của tôi, Nguyễn Ngưng Tuyết sững sờ, tim lập tức loạn nhịp. Gì cơ, đến nhà bạn học Thẩm Thanh Dã sao? Vậy thì ba mẹ cậu ấy chắc chắn cũng ở trên lầu. Chúng ta chỉ là bạn cùng bán tốt thôi mà. Nhanh như vậy đã. Em sẽ ở đây ngoan ngoãn chờ anh. Tôi nhíu mày, đừng sợ.
Ba mẹ anh lúc này chắc chưa tan làm về đâu. Ở nhà chỉ có hai chúng ta, vậy cũng không được. Thấy cứng không được, tôi liền đổi chiến thuật. Nhà anh có nuôi một con mèo. Anh còn nghĩ em có thể chơi với nó. Mèo con, mắt Tiểu Tuyết lập tức sáng lên. Không có cô gái nào có thể từ chối các. Ba si mèo, thấy tình hình này tôi tiếp tục tung chiêu. Đúng vậy, mèo nhà anh còn biết nhào lộn. Em có chắc là không lên xem không? Thôi ạ. Bạn học Thẩm Thanh Dã, em sẽ ở đây chờ anh. Em không thích mèo cũng không sao. Chó nhà anh biết đứng bằng hai chân sau để đi vệ sinh. Nếu vẫn không được, anh còn có đồng hồ phát sáng. Bạn học Thẩm Thanh Dã. Cuối cùng, vẻ mặt của Nguyễn Ngưng Tuyết trở nên có chút kỳ quặc. Thấy Tiểu Tuyết phản ứng lại có gì đó không ổn, tôi cũng không dám ép cô ấy lên nhà nữa. Dù sao thì còn nhiều thời gian. Được rồi, vậy em ngoan ngoãn đứng đây nhé. Đừng đi đâu cả, trẻ con đi lạc. Chưa đủ 24 tiếng là không được báo cảnh sát đâu. Tôi về nhà vội vàng thay đồng phục xong, liền chạy xuống lầu. Từ xa, đã thấy bên cạnh Tiểu Tuyết có một người phụ nữ trung niên. Bà ấy cười hiền hậu nắm tay Tiểu Tuyết. Tôi lập tức cảnh giác. Thời nay bọn buôn người không ít, nhưng nhìn kỹ lại thì ngây người. Trời ạ, mẹ! Tôi nhanh chân đi đến bên cạnh hai người, nghi hoặc nhìn họ. Ôi, thằng nhóc đến rồi. Tôi liền hỏi, mẹ quen cậu ấy à? Đương nhiên là quen rồi. Đây không phải là Nguyễn Ngưng Tuyết đứng đầu khối của các con sao? Lần trước họp phụ huynh, mẹ đã gặp con bé này ở văn phòng của thầy Vương rồi. Nói rồi Trần Mỹ Quyên nhìn Nguyễn Ngưng Tuyết với ánh mắt đầy ngưỡng mộ. Trước đây con bé này toàn cúi đầu, chưa nhìn rõ mặt nó. Hôm nay gặp lại, trời ơi sao mẹ lại sinh ra cái đứa xấu xí như con nhỉ? Con bé này trông thật là xinh xắn. Tiểu Tuyết được khen đến đỏ mặt. Cúi đầu, chân phải đá chân trái, trông thật đáng yêu. Con trai, dạo này thành tích của con tiến bộ vượt bậc. Chắc chắn Tiểu Nguyễn đã giúp con không ít nhỉ. Điều này thì không sai. Đều nhờ có cô giáo Tiểu Tuyết giúp đỡ. Tiểu Tuyết cuối cùng cũng không chịu nổi những lời khen. Nhỏ giọng nói, bác gái, cháu chỉ phụ đạo cho bạn Thẩm Thanh Dã môn lý thôi ạ. Các môn khác đều do bạn ấy tự nỗ lực. Con bé, không cần nói đỡ cho nó. Con trai của bác thế nào? Bác biết, nếu không có con chắc chắn nó không thể thi tốt như vậy. À đúng rồi, mải mê quý con quá. Con đang đợi ai à? Bác gái, cháu. Người cháu đợi chính là bạn Thẩm Thanh Dã. Tiểu Tuyết đưa tay chỉ. Mặt càng đỏ hơn. Trần Mỹ Quyên ánh mắt vô cùng kinh ngạc. Tiếp đó lại dùng ánh mắt ghét bỏ nhìn tôi. Thằng nhóc này, có phải con dọa Tiểu Nguyễn không? Con có tay đức gì mà để nó đợi? Tôi lập tức có chút cạn lời. Đây là mẹ ruột sao? Bà ấy rốt cuộc ghét bỏ con trai mình đến mức nào? Con để cảm ơn cậu ấy thường ngày dạy con học bài. Con đưa cậu ấy đi chơi không được à? Thôi đi, Tiểu Nguyễn, sau này con vẫn nên ít chơi với thằng nhóc này đi. Cẩn thận bị nó làm hư đấy. Bác gái, bạn Thẩm Thanh Dã là người tốt. Cơ mặt tôi co giật. Nhận ra không thể để hai người này nói chuyện tiếp được, liền kéo tay Tiểu Tuyết, rồi vẫy tay với Trần Mỹ Quyên. Mẹ đừng có xen vào nữa. Mau về nấu cơm cho ba đi. Hai đứa con đi trước đây. Thằng nhóc, con đưa Tiểu Nguyễn đi chơi, tiền mang theo có đủ không? Đủ rồi. Nhìn bóng lưng tôi và Nguyễn Ngưng Tuyết rời đi, Trần Mỹ Quyên vừa đi vừa thở dài. Hê si, con bé Tiểu Nguyễn này trông đáng yêu quá. Đã không thể làm con gái, nếu có thể làm con dâu cũng không tệ. Thôi, với cái nết của Tiểu Dã, chẳng phải là hoa nhài cắm bãi phân châu sao? Có đói không? Hay là chúng ta ăn chút gì rồi hẵng qua đó? Trên đường đi, tôi nghiêng đầu hỏi Nguyễn Ninh Tuyết đang ngồi ở ghế sau. Tớ không đói lắm. Cậu Thẩm Thanh Dã, cậu đói không? Tớ cũng không đói. Vậy thì đợi chúng ta tham quan bảo tàng xong, rồi hẵng đi ăn nhé. Gần đó có một khu phố ăn vặt, lát nữa tớ sẽ dẫn cậu đi thử. Được ạ, Nguyễn Ninh Tuyết khẽ mỉm cười. Cô ấy rất thích ngồi ở yên sau xe đạp của tôi, vì như vậy có thể ngửi thấy mùi hương trên người tôi, lại còn được chắn gió. Cảm giác này giống như có chỗ dựa vậy. Nếu như có thể như thế này cả đời thì tốt biết mấy. Rất nhanh, tôi đạp xe đến cổng bảo tàng thất tình. Bên ngoài có một hàng dài 4-50 người đang xếp hàng. Bảo vệ của bảo tàng đang duy trì trật tự ở cổng. Cậu Thẩm Thanh Dã, hình như đông người quá. Không sao, tớ dẫn cậu đi đường tắt. Thậm chí còn không cần mua vé. Nhưng Ninh Tuyết lại kéo tôi lại. Cậu Thẩm Thanh Dã, đây là lối ra vào của nhân viên. Chúng ta còn chưa mua vé mà. Chúng ta không mua vé, vào thẳng luôn. Bảo vệ sẽ không cản chúng ta đâu. Dù sao thì tớ cũng là ông chủ lớn của bảo tàng thất tình này. Đương nhiên, câu sau tôi không nói ra, nhưng Tiểu Tuyết không tin. Tôi cứ thế kéo cô ấy vào trong bảo tàng. Cả quá trình không một ai cản trở tôi. Tôi cười tuề tét với Nguyễn Ninh Tuyết đang có chút ngẩn người. Thấy chưa, tôi đã nói là không sao mà, cứ mạnh dạn lên. Nhưng Tiểu Tuyết lại bĩu môi lắc đầu. Tớ có mang theo tiền mà. Không mua vé cho hai chúng ta. Nếu cậu không muốn mua vé thì lần này để tớ mua. Chúng ta đừng trốn vé có được không?
Trước sự chính trực của Tiểu Tuyết, tôi cũng đành chịu thua. Tôi đành nói một lời nói dối thiện ý, đừng đi mua. Vừa nay tớ chỉ đùa cậu thôi, bảo tàng thất tình này thực ra là của chú hai tớ, chính là bố của cô em họ lần trước đến lớp tìm tớ đó. Vì vậy tớ dẫn cậu vào không cần mua vé. Hóa ra là vậy. Vẻ mặt Nguyễn Ninh Tuyết tỏ ra đã hiểu. Trong bảo tàng thất tình có rất nhiều người, thỉnh thoảng có thể nghe thấy tiếng khóc của cả nam và nữ. Chắc hẳn họ đã đọc được câu nào đó chạm đến nỗi lòng và thấy giống với hoàn cảnh của mình. Rồi đột nhiên vỡ a. Nguyễn Ninh Tuyết giống như một đứa trẻ tò mò, giục tôi cùng tham quan, nhưng càng xem càng cảm thấy quen thuộc. Cậu Thẩm Thanh Dã. Sao tôi có cảm giác rất nhiều câu ở đây? Là những câu mà trước đây cậu đã viết trên giấy vậy. Tôi khẽ nhíu mày. Cô ấy vậy mà vẫn còn nhớ, không hổ là hạng nhất khối, trí nhớ tốt thật. Đúng vậy, đây chính là những câu tớ đã viết trước đây. Dù sao đây cũng là quán của chú hai tớ là cháu trai nên phải giúp một tay chứ. Cũng đúng. Vậy những câu này đều là do cậu tự sáng tác à? Đúng vậy, là tớ tự sáng tác. Cứ gọi tớ là hoàng tử bé của văn học sầu thảm. Cậu Thẩm Thanh Dã giỏi quá. Khiêm tốn, tôi cười đầy mãn nguyện. Thực ra thì rất nhiều câu phải 10 năm sau mới xuất hiện. Nhưng bây giờ là năm 2013, tớ viết ra trước, thì tớ chính là người sáng tác, tham quan gần hết bảo tàng thất tình. Chỉ còn lại một bức tường để du khách, tự do để lại lời nhắn. Tiểu Tuyết, cậu có muốn viết gì đó dán lên không? Nhưng Tiểu Tuyết không nói gì. Trong đôi mắt hoa đào xinh đẹp có chút rụt rè, đôi môi hồng hào mím chặt. Vì có quá nhiều du khách tụ tập trước bức tường, Tiểu Tuyết mắc chứng sợ xã hội không dám tiến lên. Ngay cả dáng vẻ sợ hãi cũng xinh đẹp như vậy. Thật muốn ôm lấy mặt cô ấy mà hôn một cái. Ánh mắt tôi trở nên đặc biệt mãnh liệt. Trong lòng tôi đã dùng đủ loại tư thế để cưỡng hôn Tiểu Tuyết cả trăm lần. Lúc này tôi mới khó khăn rời ánh mắt khỏi đôi môi cô ấy. Đừng sợ, cậu viết xong rồi đưa cho tớ. Lát nữa tớ sẽ dán của cả hai chúng ta lên. Vậy cậu đừng xem tớ viết gì được không? Yên tâm đi, tớ không phải người như vậy. Tôi tự tin vỗ ngực. Hừ, anh đây không phải người như vậy. Anh đây không phải người à? Sau này đều là bạn trai bạn gái cả mà. Giữa các cặp đôi không nên có bí mật nhỏ. Tiểu Tuyết và tôi cùng lúc cầm bút viết lên giấy. Viết xong, Tiểu Tuyết cẩn thận đưa tờ giấy ghi chú cho tôi. Cậu đừng có xen trộm đấy. Cậu làm vậy là không tin tưởng vào nhân phẩm của tớ. Nhưng sao mắt cậu lại liếc đi vậy? Vậy à? Ha. Đưa cho tớ đi. Tớ hứa không xem trộm. Cuối cùng tôi cũng lấy được tờ giấy từ tay Nguyễn Ninh Tuyết và cũng giữ lời hứa không xem trộm. Đến bức tường dán giấy ghi chú, tôi giơ tay lên, dán tờ giấy ghi chú ở nơi rồi nhanh chóng quay lại bên cạnh Nguyễn Ninh Tuyết. Ngay lúc này, từ phía sau truyền đến một giọng nói có chút do dự. Anh, tôi quay đầu nhìn lại, người đó chính là Hạ Thi. Thật sự là anh à? Vừa nãy em nhìn anh mãi, sợ nhận nhầm nên không dám gọi. Sao anh lại ở đây? Nơi này không phải là nơi trẻ con có thể đến. Hôm nay là thứ Sáu, ngay cả một học sinh kém như anh cũng ra ngoài chơi được. Thì tại sao em lại không được? Hạ Thi tinh nghịch lẻ lưỡi với tôi. Lúc này, cô bé mới để ý đến Nguyễn Ninh Tuyết bên cạnh tôi. Hạ Thi không thể tin được nhìn tôi. Anh đang hẹn hò à? Chị ấy là chị dâu em sao? Không đợi tôi trả lời, Hạ Thi đã cười hì hì đưa tay về phía Nguyễn Ninh Tuyết. Chào chị dâu, em tên là Hạ Thi, là em họ của Thẩm Thanh Dã. Tiểu Tuyết bị cách xưng hô này làm cho giật mình. Cô ấy vội xua tay giải thích. Tớ không phải chị dâu của em. Tớ tên là Nguyễn Ninh Tuyết, là bạn cùng bàn của Thẩm Thanh Dã. Hạ Thi cảm thấy vô cùng bất ngờ. Trong ấn tượng của cô bé, bạn cùng bàn của tôi là người đứng đầu khối 12, lúc nào cũng cúi gằm mặt. Có không ít lời đồn rằng chị học bá này trông không xinh, chẳng lẽ giống như trong tiểu thuyết viết, người đẹp sau khi cởi bỏ đồng phục giống như phá vỡ phong ấn sao? Chẳng trách tháng này có mấy lần em đi tìm anh đều ngoan ngoãn ngồi yên tại chỗ. Hóa ra là đang giấu vợ yêu. Chị Tuyết Nhi, chị xinh quá. Cảm ơn. Nguyễn Ninh Tuyết rụt rè lùi lại một bước. Nhưng vừa nghĩ đây là em gái của tôi, cô ấy vẫn lấy hết can đảm đáp lại cô bé Hạ Thi. Bố của em giỏi thật, mở được một bảo tàng lớn như thế này. Nghe thấy câu này, sắc mặt tôi đột nhiên thay đổi, sắp bị lộ rồi. Ánh mắt Hạ Thi có chút mờ mịt. Chị Tuyết Nhi, chị đang nói gì vậy à? Là cậu Thẩm Thanh Dã nói với chị mà. Chị nói sai gì sao? Giọng điệu của Nguyễn Ninh Tuyết trở nên thiếu tự tin. Ô em hiểu rồi. Hạ Thi lập tức phản ứng lại, ngay lập tức trừng mắt nhìn tôi, hừ lạnh một tiếng. Em đã nói mà, sao anh lại hẹn được chị học bá xinh đẹp này? Hóa ra là anh nói khoác, nói bảo tàng này là do người thân mở. Anh tính trăm đường cũng không lại trùng hợp gặp em ở đây đúng không? Chị Tuyết Nhi, chị bị anh em lừa rồi. Bảo tàng này vốn không phải của nhà em. Anh em muốn hẹn chị ra ngoài nên cố ý nói vậy đó. Không phải của nhà em sao? Đương nhiên rồi, một bảo tàng lớn như vậy, nhà em phải giàu cỡ nào mới mua nổi chứ?
Nguyễn Ninh Tuyết cuối cùng cũng nhận ra tôi vừa nói dối. Ánh mắt cô ấy hơi cúi xuống, bĩu môi, trông có vẻ hơi tủi thân. Hạ Thi dùng chân đá mạnh vào tôi, bất bình nói, Thẩm Thanh Dã, anh là đồ lừa đảo. Hồi nhỏ suốt ngày lừa tiền tiêu vặt của em thì thôi đi. Anh lại nỡ lừa cả chị Tuyết Nhi, một cô gái ngây thơ như vậy. Anh không biết xấu hổ à? Tôi vội vàng xin lỗi cậu, Tiểu Tuyết, tôi không cố ý lừa cậu đâu. Thật ra, bảo tàng thất tình này không phải của chú hai tớ. Vừa nãy tớ đã nói dối. Vậy là chúng ta vẫn trốn vé á? Chúng ta đi mua vé bù được không? Nguyễn Ninh Tuyết theo phản xạ nhìn về phía cổng. Anh, chị Tuyết Nhi, chị ngây thơ đáng yêu quá đi. Anh trai em sao lại nỡ lòng nào lừa một cô gái ngoan ngoãn như chị chứ? Hạ Thi hung dữ lườm tôi, Thẩm Thanh Dã. Anh bây giờ, ngay lập tức, ra ngoài mua vé bù cho em. Sau này không được lừa chị Tuyết Nhi đáng yêu như vậy nữa. Khóe miệng tôi giật giật, khẽ thở dài, hey si. Mua vé gì chứ? Tớ không giả vờ nữa, tớ ngửa bài đây. Thật ra bảo tàng thất tình này là của tớ. Đến bảo tàng của chính mình đương nhiên không cần mua vé rồi. Ở cái thời đại mà các cô gái đều muốn tìm một người chồng tổng tài, tôi đã khởi nghiệp thành công sớm ngay trong năm lớp 12. Nhưng cô bạn cùng bàn lại khóc lóc bảo tôi đừng làm nữa. Chỉ vì cô ấy nghĩ rằng tôi có thể mở một công ty lớn là hoàn toàn nhờ vào tiền bán cơm thừa của mình. Sau khi tôi nói mình là ông chủ lớn của bảo tàng thất tình, em họ tôi liền nói một câu, anh không giả vờ nữa à, mà chuyển sang làm kẻ điên luôn rồi à? Anh nói đây là của bố em thì thôi đi, giờ lại còn khoác lác nói đây là của anh. Sao anh không bay lên trời sánh vai với mặt trời luôn đi? Tôi bất lực giang tay, lần này anh không lừa người. Bảo tàng này thật sự là của anh. Phi, em không tin, anh chắc chắn. Reng reng reng, tiếng chuông điện thoại đã cắt ngang lời của Hạ Thi. Ngay sau đó, sắc mặt cô bé thay đổi, vẻ mặt hoảng hốt nắm lấy tay Nguyễn Ninh Tuyết, chị Tuyết Nhi. Em phải về trước đây. Tóm lại, chị tuyệt đối đừng tin người anh lừa đảo này của em nữa. Đời khai giảng em sẽ đến lớp tìm chị chơi. Tạm biệt chị Tuyết Nhi. Nói xong, cô bé lườm tôi một cái rồi vội vã rời đi. Nhưng Nguyễn Ninh Tuyết có suy nghĩ của riêng mình. Cô ấy tha thiết nhìn tôi. Cậu Thẩm Thanh Dã. Lần này cậu không lừa tớ chứ? Thật sự là của cậu sao? Lần này thật sự không lừa cậu. Để khiến cô ấy hoàn toàn tin tưởng, tôi lập tức rút điện thoại ra gọi cho giám đốc bảo tàng. Đường Hạo, tôi đang ở chỗ bức tường lưu niệm, anh qua đây một chuyến. Thưa sếp, mày đích thân đến bảo tàng à? Xin chờ một lát, tôi đến ngay. Rất nhanh, một người đàn ông trung niên chạy tới trước mặt chúng tôi, vô cùng cung kính cười với tôi. Thưa sếp, mày đích thân đến sao không báo trước cho tôi một tiếng, cứ như là đột xuất kiểm tra công việc vậy. Cách xưng hô sếp này khiến đồng tử của Nguyễn Ninh Tuyết có rút lại. Cậu Thanh Dã, thật sự là ông chủ ở đây. Đừng căng thẳng như vậy, tôi chỉ đi cùng bạn cùng bàn đến tham quan thôi. Gọi anh qua đây là muốn xem hôm nay đã bán được bao nhiêu vé. Tôi cười, bảo Đường Hạo không cần căng thẳng như vậy. Đường Hạo lập tức hiểu được ẩn ý của tôi. Đừng căng thẳng như vậy, nghĩa là cậu nhóc phải có mắt nhìn một chút. Tôi chỉ đi cùng bạn cùng bàn thôi, nghĩa là tôi dẫn cái đến. Mau phối hợp với tôi. Anh ra vẻ liền tỏ vẻ nghiêm túc, giọng điệu nghiêm trang báo cáo. Thưa sếp, tính đến lúc tôi qua đây gặp ngài, bảo tàng của chúng ta đã bán được tổng cộng 1,058 vé. Tổng cộng là 30,682 tệ. Trong đó có không ít du khách từ thành phố bên cạnh và ngoài tỉnh nghe danh mà đến, đều hết lời khen ngợi bảo tàng thất tình của chúng ta. Ngoài ra, dịch vụ ký gửi những vật phẩm có ý nghĩa kỷ niệm sau khi thất tình của chúng ta đã thu về tổng cộng 820 tệ. Nguyễn Ninh Tuyết đứng bên cạnh nghe mà ngây người. Nhìn người đàn ông trùng đã 30 tuổi như Đường Hạo báo cáo công việc cho tôi, trong lòng cô ấy vô cùng chấn động. Cô ấy không kìm được mà nghiêng đầu nhìn tôi, trong mắt ánh lên tia sùng bái. Mà vẻ mặt tôi lại không có nhiều biến động, chỉ nhẹ nhàng gật đầu, cũng không tệ. Được rồi, anh đi làm việc đi, tôi không làm phiền anh nữa. Vâng, thưa sếp. Trước khi đi, Đường Hạo còn khẽ cúi đầu chào. Bề ngoài tôi tỏ ra bình thản, nhưng thực tế, 10 tí hon trong lòng tôi đã cởi tuệ tét đến mang tai rồi. Tốt. Quả nhiên hiểu được ẩn ý của tôi. Đường Hạo, cậu nhóc này coi như đã đi đúng đường rồi. Phải tăng lương, nhất định phải tăng lương. Thấy chưa, bây giờ cậu tin lời tớ nói rồi chứ? Nhưng mà, cậu Thẩm Thanh Dã, sao cậu lại có nhiều tiền để mở bảo tàng vậy? Mở ở đây chắc tốn không ít tiền đâu nhỉ? Cậu biết đấy, người ta có 2 của thận, bán một của cũng không chết được, nên tớ đã bán một của. Sắc mặt Tiểu Tuyết cứng lại, vẻ mặt lập tức trở nên căng thẳng, viền mắt cô ấy lập tức đỏ hoe. Cậu Thẩm Thanh Dã, cậu mua lại thận về được không? Ây da, cậu đừng khóc mà. Tớ chắc chắn là đang nói đùa mà. Ngốc à, sao tớ nói gì cậu cũng tin vậy? Thấy nước mắt của Nguyễn Ninh Tuyết sắp rơi xuống, tôi lập tức chết lặng. Không ngờ một câu nói đùa vu vơ lại khiến cô nhóc này phản ứng lớn như vậy. Ôi trời, tớ đùa với cậu thôi mà. Con trai sao có thể bán thận chứ? Địa điểm của bảo tàng này thực ra là tớ thuê.
Một tháng cũng không tốn bao nhiêu tiền, sợ Tiểu Tuyết không tin, tôi còn vén áo lên để cô ấy xem trên eo tôi không có sẹo. Nguyễn Ninh Tuyết lúc này mới tin rằng tôi vừa nãy chỉ nói đùa. Cô ấy khẽ sụt sịt, đáng thương ngẩng đầu lên. Cậu Thẩm Thanh Dã, sau này cậu đừng đùa như vậy nữa được không? Tớ sẽ tin là thật đó. Tôi áy náy gật đầu, tớ biết rồi. Đi thôi, chúng ta đi ăn, cũng không còn sớm nữa. Đợi một chút. Tớ muốn vào nhà vệ sinh một lát. Cậu không phải vừa mới đi sao? Tôi vô cùng nghi hoặc. Trước khi gặp Hạ Thi, Nguyễn Ninh Tuyết vừa mới đi vệ sinh xong. Chưa đến 20 phút mà. Sao lại muốn đi nữa rồi? Nhưng nhìn dáng vẻ có chút ngượng ngùng của Tiểu Tuyết, tôi chợt nhận ra. Thì ra là đến mấy ngày đèn đỏ của con cái rồi. Được rồi, em đi nhanh đi. Anh ở đây đợi em, không cần vội đâu. Nguyễn Ninh Tuyết cúi đầu đi về phía nhà vệ sinh. Còn tôi thì lấy điện thoại ra, lặng lẽ ghi lại chu kỳ kinh nguyệt của cô ấy rồi lưu lại. Sau đó, tôi quay lại bức tường lưu ly, ngẩng đầu lên nhìn, chỉ là không cho tôi nhìn trộm thôi. Chứ đâu có nói là không được nhìn một cách quang minh chính đại. Sau khi xem tờ giấy ghi chú mà Nguyễn Ninh Tuyết vừa viết, tôi cảm thấy khá bất ngờ. Tôi đã nghĩ cô ấy sẽ viết câu nói kiếp trước mà cô ấy đã viết trong nhật ký. Trăng rất sáng, sáng cũng vô dụng cũng sáng. Em thích anh, thích cũng vô dụng cũng thích. Vì vậy ngay từ đầu, tôi đã viết lên giấy ghi chú câu trăng rất sáng. Sáng là có ích để đáp lại. Nhưng bây giờ nhìn thấy, cô ấy lại viết một câu khác ở bên cạnh anh. Bị anh ảnh hưởng, câu nói chưa từng thấy này khiến tôi sững sờ một lúc. Sau đó tôi cảm thấy một dòng nước ấm chảy trong lòng. Xem ra tất cả những gì tôi đã làm sau khi sống lại đã khiến Tiểu Tuyết thay đổi không ít. Cũng không còn bi quan như trước nữa. Tôi bất giác mỉm cười. Ngay lúc này, bên tai vang lên một giọng nói có vẻ ngạc nhiên. Thẩm Thanh Dã. Tôi quay lại, thấy người đến thì xa sầm mặt mày, lại là Liễu Như Yên, Trần Gia Di và Kiều Thiệu Hiên. Trong mắt Liễu Như Yên lộ rõ vẻ vui mừng không thể che giấu. Thẩm Thanh Dã, không phải cậu nói không muốn đến đây sao? Ồ, có bạn rủ tôi đi cùng nên tôi đến. Vậy lúc tớ mời cậu, tại sao cậu lại nói không đi? Xin lỗi, tôi không xem cậu là bạn. Câu nói không chút nể năng này khiến Liễu Như Yên cứng người, nhưng cô ta vẫn gượng cười. Đúng vậy, đương nhiên không phải bạn bè. Chúng ta nên là trên tình bạn, dưới tình yêu. Sau này cậu bớt tưởng tượng lại đi. Trên tình bạn, dưới tình yêu cái quái gì chứ? Thật là nhảm nhí. Chúng ta thật sự không thân. Câu nói lạnh lùng hơn lúc nãy khiến Liễu Như Yên sững sờ tại chỗ. Trần Gia Di và những người khác cũng đầy kinh ngạc. Thời gian qua, sự lạnh lùng của tôi đối với Liễu Như Yên họ đều thấy rõ. Nhưng họ luôn cho rằng tôi đang lạt mềm buộc chặt. Mãi cho đến lúc này, họ mới hoàn toàn xác nhận tôi không chỉ thực sự không thích Liễu Như Yên nữa, mà thậm chí không muốn có bất kỳ mối quan hệ nào với cô ta. Kiều Thiệu Hiên căm phẫn nhìn tôi. Thẩm Thanh Dã, mày nghĩ mày là cái thá gì mà dám nói chuyện với Liễu Như Yên như vậy? Nếu mày không biết nói chuyện thì cút khỏi đây sớm đi. Trong thời đại mà các cô gái đều muốn tìm một người chồng giàu có, tôi đã khởi nghiệp thành công sớm từ năm lớp 12. Nhưng không ngờ cô bạn cùng bán lại khóc lóc bảo tôi đừng làm, chỉ vì cô ấy nghĩ tôi mở được công ty lớn là nhờ vào tiền bán thận của mình. Kiều Thiệu Hiên còn dám chủ động lên tiếng với tôi. Điều này tôi không ngờ tới. Sau khi hắn nói xong, đây không phải là tên theo đuôi số 1 của Hoa Khôi Liễu sao? Ra là cậu cũng ở đây à? Mẹ nó, mày chửi ai là chó? Đương nhiên là ai trả lời thì tôi chửi người đó. Tôi cười khẩy, cảm thấy tên theo đuôi Kiều Thiệu Hiên này thật đúng là kiên trì bền bỉ. Chẳng trách kiếp trước lại bị Liễu Như Yên lừa đến mức gia sản cũng không còn. Lúc này, Trần Gia Di đứng ra. Thẩm Thanh Dã, cậu nói chuyện với Kiều Thiệu Hiên lịch sự một chút. Chú của cậu ấy là giám đốc ở đây đấy. Cậu mau xin lỗi Như Yên và Kiều Thiệu Hiên ngay. Nếu không cẩn thận bị chú cậu ấy đuổi ra ngoài. Nghe vậy, Kiều Thiệu Hiên liền ưỡn ngực thẳng lưng. Đúng vậy, chú tao là giám đốc ở đây. Ông ấy sẽ cho người mang nước giải khát đến cho bọn tao ngay. Mày biết điều thì xin lỗi tao và Như Yên đi. Nếu không lát nữa tao sẽ bảo chú tao tống cổ mày ra ngoài. Ở đây có không ít bạn cùng lớp của mày. Mày cũng không muốn mình bị đuổi ra ngoài trước mặt mọi người đâu nhỉ? Mối quan hệ này cuối cùng cũng khiến tôi lộ vẻ ngạc nhiên. Nhưng biểu hiện này lại khiến Kiều Thiệu Hiên cho rằng tôi đã bắt đầu sợ hãi. Hắn càng thêm kiêu ngạo. Nếu mày xin lỗi tao và Như Yên, tao có thể xem như chuyện vừa rồi chưa xảy ra. Thậm chí mày còn có thể uống nước cùng bọn tao. Cậu nói chú cậu là giám đốc ở đây, tên Đường Hạo. Kiều Thiệu Hiên trong lòng nghi hoặc, sao tôi lại biết tên giám đốc? Nhưng hắn không để tâm, mà thuận theo lời tôi nói. Đúng vậy, sao nào, Tịnh xin lỗi rồi à? Tôi chỉ tò mò hỏi một câu thôi. Xin lỗi là chuyện không thể nào. Nhưng chú cậu đối với cậu cũng tốt thật, còn mang cả nước giải khát cho cậu uống. Ông ấy đối với tôi còn không được như vậy. Tôi khẽ lắc đầu cảm thán. Không ngờ Đường Hạo lại là chú của Kiều Thiệu Hiên. Kiều Thiệu Hiên nghe vậy liền phá lên cười. Mày đừng làm tao cười nữa được không? Mày là ai chứ? Chú tao việc gì phải đối đãi với mày như vậy? Lúc này không biết ai đó đã hét lên. Giám đốc đến rồi. Chỉ thấy Đường Hạo cau mày bước nhanh về phía này.
Biểu cảm của Trần Gia Di lập tức tỏ vẻ hả hê. Thẩm Thanh Dã, mày tiêu rồi, chú của Kiều Thiệu Hiên đến rồi kìa. Lát nữa bị tống cổ ra ngoài thì đừng có khóc nhé. Kiều Thiệu Hiên giật mình, không ngờ vị giám đốc này lại đến nhanh như vậy. Để không bại lộ việc mình hoàn toàn không có quan hệ họ hàng, Kiều Thiệu Hiên nhanh chóng kéo Đường Hạo sang một bên. Giám đốc, tôi cho ông 3.000 tệ. Ông cứ nói ông là chú giúp của tôi ném thằng nhóc đó ra khỏi bảo tàng. Nói rồi, Kiều Thiệu Hiên chỉ vào tôi đang đứng ung dung. 3.000 tệ không phải là một con số nhỏ, hắn chắc chắn giám đốc sẽ không từ chối. Nhưng sau khi Đường Hạo nhìn rõ người mà hắn chỉ, sắc mặt ông ta liền thay đổi. Còn tôi thì bình thản nhìn Đường Hạo, chậm rãi lên tiếng, giám đốc Đường, ông định đuổi tôi ra ngoài sao? Ấy, cậu nói đùa gì vậy? Sao có thể chứ? Vậy Kiều Thiệu Hiên thực sự là cháu của ông à? Bác An của Nhiên nhỏ bé, đến đây. Biểu cảm của Đường Hạo lập tức thay đổi, quay sang nhìn Kiều Thiệu Hiên. Tôi không quen cậu ta, cậu trai này vừa rồi nhét cho tôi 1.000 tệ. Bảo tôi tìm người đi mua nước giải khát mang đến, số tiền còn lại coi như là thù lao. Nhưng trong bảo tàng không có nhân viên nào rảnh, nên tôi định trả lại tiền. Kết quả là vừa mới đến, cậu ta lại nói muốn thêm tiền để tôi đuổi cậu ra ngoài. Lời của Đường Hạo như một quả bom, nổ tung giữa đám đông. Kiều Thiệu Hiên ngây người, mọi người lập tức túm tụm lại bàn tán xôn xao. Hóa ra giám đốc không phải là chú của Kiều Thiệu Hiên vụ nước uống, là do cậu ta đưa cho giám đốc không ít tiền. Đây là giả ngầu thất bại. Thật sự là tôi thấy xấu hổ thay cho cậu ta. Mặt Kiều Thiệu Hiên lập tức đỏ bừng. Nhưng hắn không muốn mọi chuyện kết thúc như vậy. Được thôi, thật ra giám đốc không phải là chú tôi. Tôi đã nói dối, nhưng hôm nay Thẩm Thanh Dã phải bị đuổi ra ngoài. Giám đốc, chỉ cần hôm nay ông đuổi được cậu ta ra ngoài, tôi sẽ cho ông 5.000 tệ. Nhưng Đường Hạo lại nhìn Kiều Thiệu Hiên với ánh mắt như nhìn kẻ ngốc, rồi tiến lại gần tôi, lịch sự hỏi, ông chủ, đây là bạn học của cậu à? Cần giải quyết cậu ta thế nào? Tôi lập tức cau mày, vội đáp, đừng nói bậy, tôi làm gì có người bạn học như vậy. Cứ đuổi thẳng ra ngoài đi, sau này hạng người này thì đừng cho vào bảo tàng nữa. Vâng, thưa ông chủ. Sau đó, Đường Hạo lấy bộ đàm ra, bảo vệ, mau đến khu vực tường lưu ly. Đường Hạo nói xong, cầm bộ đàm trên tay, cung kính đứng sau lưng tôi. Một sự im lặng đến chết người bao trùm. Liễu Như Yên và nhóm của cô ta đều sững sờ, cho đến khi Kiều Thiệu Hiên bị đuổi ra ngoài, mọi người vẫn chưa hoàn hồn. Còn tôi từ xa đã thấy Nguyễn Ninh Tuyết đang rửa tay bên ngoài nhà vệ sinh. Tôi mỉm cười với mọi người cứ chơi tiếp đi nhé. Tôi có việc nên đi trước đây. À đúng rồi, lát nữa tôi sẽ nói một tiếng. Lúc các bạn ra về, có thể tìm giám đốc Đường vừa rồi. Nói với ông ấy các bạn là bạn học của tôi, thì sẽ được hoàn lại tiền vé. Nói xong, tôi vượt qua mọi người, chạy đến cửa nhà vệ sinh. Vì khoảng cách khá xa, Liễu Như Yên, Trần Gia Di và các học sinh lớp khác chỉ có thể nhìn thấy mơ hồ cô gái bên cạnh tôi, có vóc dáng cao ráo, nhan sắc cực cao. Cô ấy có lẽ là người bạn tôi nhắc đến lúc đầu, đi cùng tôi. Sắc mặt Liễu Như Yên càng trở nên khó coi. Những người khác trong lớp không nhận ra cô gái đó, nhưng cô ta thì nhận ra ngay đó là Nguyễn Ninh Tuyết. Liễu Như Yên vô cùng hối hận vì đã vô số lần từ chối lời tỏ tình của tôi. Không, tuyệt đối không thể để Nguyễn Ninh Tuyết cướp Thẩm Thanh Dã khỏi tay mình. Mình không thể chần chừ nữa, trực tiếp bày tỏ tấm lòng của mình với Thẩm Thanh Dã. Chỉ cần mình chủ động tỏ tình, cậu ấy nhất định sẽ quay về bên mình, chấp nhận mình. Lúc này, tôi và Nguyễn Ninh Tuyết đã cùng nhau bước ra khỏi bảo tàng. Bên ngoài không biết từ lúc nào đã bắt đầu có mưa nhỏ. Tôi xin bảo vệ một chiếc ông, mở ông ra, mỉm cười vẫy tay với Tiểu Tuyết, mau qua đây. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Tiểu Tuyết vội vàng chạy đến bên tôi nhéo mắt cười, cố tình đứng sát vai cô ấy. Nguyễn Ninh Tuyết có chút căng thẳng, thấy vậy tôi nghiêng ông chè cho cô ấy, dẫn Nguyễn Ninh Tuyết đến phố ăn vặt. Em muốn ăn gì cứ nói, hôm nay bảo tàng kiếm được không ít tiền. Anh mời. Tớ ăn ít lắm. Cậu tiết kiệm tiền một chút được không? Không được, ăn vài món vặt thì tốn bao nhiêu tiền. Hôm nay em phải ăn cho thỏa thích, nếu không là coi thường anh đấy. Không, không phải. Tớ ăn là được chứ gì. Cậu đừng hung dữ với tớ. Nguyễn Ninh Tuyết bĩu môi. Cô ấy luôn cảm thấy tôi rất hung dữ với cô ấy về chuyện ăn uống. Sau đó, Nguyễn Ninh Tuyết chỉ vào một quầy bạch tuộc viên. Tôi có thể ăn cái đó không? Được chứ. Tôi dẫn Nguyễn Ninh Tuyết đến bên quầy bạch tuộc viên. Chủ quán, cho 2 phần bạch tuộc viên. Tôi quay sang nhìn Nguyễn Ninh Tuyết, em muốn vị gì? Mặt cô ấy hơi đỏ, ngập ngừng một lúc mới lì nhì nói. Tớ muốn ăn vị cay biến thái. Tôi kinh ngạc nhìn Nguyễn Ninh Tuyết. Giây phút này, cuối cùng cũng có chút cảm giác cô ấy là một cô gái tứ xuyên. Thấy Tiểu Tuyết một cô gái mà còn ăn cay biến thái, tôi đương nhiên cũng không thể kém cạnh được. Chủ quán, 2 phần cay biến thái. Được thôi, nhưng báo trước nhé. Vị cay biến thái ở đây thật sự rất biến thái đấy. Không sao, không biến thái tôi không thích. Chủ quán ngẩng đầu nhìn tôi đầy ẩn ý. Đúng là một thanh niên không biết sợ là gì. Sau khi nhận được bạch tuộc viên, tôi che ông cho Nguyễn Ninh Tuyết. Cô ấy dùng que che cẩn thận xiên một viên, đưa lên miệng thổi thổi rồi mới cho vào miệng.
trên mặt lộ ra nụ cười mãn nguyện. Tôi nheo mắt, em đừng chỉ lo ăn một mình. Anh che ông cho em. Không rảnh tay, em đốt cho anh một miếng đi. Giúp anh thổi nguội nhé, lời anh yếu không ăn được. Đồ nóng, Nguyễn Ninh Tuyết sững người một lúc, sau đó dùng một que tre mới khác. Xiên một viên bạch tuộc, chu môi thổi thổi. Vừa đưa đến miệng tôi, cô ấy chợt nhận ra, việc này xấu hổ quá đi. Nhưng tôi không cho Nguyễn Ninh Tuyết cơ hội phản ứng. Mở miệng cắn một miếng, cười tué tét với cô ấy. Lập tức mặt Tiểu Tuyết đỏ bừng. Còn tôi sau khi nhai vài miếng, dần dần nhận ra có gì đó không ổn. Mặt cũng đỏ lên. Chết tiệt, cay quá. Bạn học Thẩm Thanh Dã. Cậu vẫn thích nhìn ngực sao? Ấy, bây giờ em hư rồi nhé. Lại còn vu khống người khác. Nhưng hôm nay cậu đã nhìn ngực tớ 12 lần rồi. À không, là 13 lần. Biểu cảm của tôi lập tức trở nên lúng túng. Cô nhóc này kiếp trước là lính trinh sát trong lực lượng đặc nhiệm mà. Quan sát kỳ thế. Tôi ho 2 tiếng để chuyển chủ đề. Đã 10 giờ rồi. Chúng ta về sớm đi, đừng để mẹ em lo lắng. Được rồi, bạn học Thẩm Thanh Dã ngủ ngon. Cậu đi xe cẩn thận nhé. Đừng trơn đấy, biết rồi. Nhìn Tiểu Tuyết đi xa, cho đến khi đèn phòng cô ấy sáng lên, tôi mới yên tâm đạp xe về nhà. Nguyễn Ninh Tuyết sau khi tắm rửa xong, ngồi vào bàn học, lấy ra cuốn nhật ký màu hồng. Ngày 22 trưa. Mưa nhỏ, hôm nay mình và bạn học Thẩm Thanh Dã đã cùng nhau đến bảo tàng thất tình của cậu ấy. Thấy được rất nhiều câu nói chưa từng thấy bao giờ. Tất cả đều là do bạn học Thẩm Thanh Dã sáng tác. Bạn học Thẩm Thanh Dã thật sự rất giỏi. Dựa vào nỗ lực của bản thân, đã mở một bảo tàng đầy mới mẻ. Cảm giác khoảng cách giữa chúng ta ngày càng lớn. Bạn học Thẩm Thanh Dã, cậu đi chậm lại một chút. Mình rất muốn đuổi kịp bước chân của cậu. Bạn học Thẩm Thanh Dã còn mời mình ăn rất nhiều món ăn vặt chưa từng ăn. Nhưng có vẻ cậu ấy không ăn cay được lắm. À, cậu ấy hình như còn rất thích nhìn ngực. Hôm nay đã nhìn mình 13 lần. Cảm giác cuộc sống gần đây thật tuyệt, nếu có thể. Mãi như vậy thì tốt quá. Kỳ thi đại học đã bước vào giai đoạn đếm ngược 40 ngày cuối cùng. Sở Giáo dục đã ra thông báo, toàn bộ học sinh lớp 12 của Bắc An đều phải học thêm vào Chủ nhật cho đến trước kỳ thi đại học. Vì vậy bây giờ mỗi tuần chỉ có một ngày nghỉ. Thứ Bảy, gần hết giờ tự học buổi tối, thầy Vương Kim Sơn đến lớp công bố thời gian thi thử lần 2, lại dặn dò một loạt những điều cần chú ý. Chẳng mấy chốc đã đến giờ tan học. Tôi thu dọn cặp sách xong, đến nhà xe đợi Nguyễn Ninh Tuyết trước, nhưng không ngờ cảnh này lại bị Liễu Như Yên nhìn thấy. Gia Di, bên Nguyễn Ninh Tuyết nhờ cậu giữ chân nhé. Yên tâm đi Như Yên, bên này có tớ rồi. Liễu Như Yên gật đầu, lập tức theo bước chân tôi rời khỏi lớp học. Tôi đợi Tiểu Tuyết ở nhà xe, nhưng không ngờ người đợi được lại là Liễu Như Yên. Tôi lập tức cau mày nhìn cô ta. Cậu đến đây làm gì? Nguyễn Ninh Tuyết đâu? Đáy mắt Liễu Như Yên thoáng qua một tia tổn thương, nhưng vẫn kiên nhẫn mỉm cười với tôi. Trần Gia Di có một bài tập không biết làm, đang hỏi cậu ấy. Tôi lạnh lùng một tiếng. Liễu Như Yên dịu dàng nói, Thẩm Thanh Dã, cậu không cảm thấy chúng ta đã lâu rồi không nói chuyện tử tế với nhau sao? Thế à, chúng ta có bao giờ nói chuyện tử tế với nhau à? Tớ thừa nhận những lần cậu tỏ tình với tớ trước đây đều bị tớ từ chối. Có thể đã khiến cậu có chút tổn thương, mệt mỏi, nhưng thời gian qua tớ cũng đã suy nghĩ kỹ rồi, không có. Cậu mỗi ngày nói chuyện, đối tốt với tớ đều còn thấy trong lòng rất trống rỗng. Tớ nghĩ tớ đã thật sự thích cậu rồi. Nói đến đây, Liễu Như Yên cố tình tiến thêm một bước. Vậy chúng ta làm lành được không? Quay lại như trước đây. Đợi thi đại học xong, chúng ta cùng thử chấp nhận đối phương được không? Không được, tôi đút 2 tay vào túi quần, vẻ mặt lạnh lùng. Kiếp trước tôi đã sớm nhìn thấu bản chất của người phụ nữ này. Biểu cảm của Liễu Như Yên cứng lại, không ngờ tôi lại từ chối dứt khoát như vậy. Từ nhỏ đến lớn, cô ta chưa từng bị ai từ chối thẳng thừng như thế. Liễu Như Yên nhìn thẳng vào mắt tôi. Thẩm Thanh Dã, thời gian qua cậu luôn đưa Nguyễn Ninh Tuyết về nhà. Rất nhiều người đang đồn thổi cậu đang theo đuổi Nguyễn Ninh Tuyết, nhưng tớ biết chỉ là vì cậu ấy giúp cậu học tập. Chuyện cậu thích cậu ấy chỉ là tin đồn thôi. Vớ vẩn, tôi chính là thích em ấy, chính là thèm muốn cơ thể em ấy. Sắc mặt tôi thay đổi, lập tức cắt ngang lời cô ta. Câu nói này như sấm sét đánh vào lòng Liễu Như Yên. Nước mắt cô ta tuôn trào, ông gối ngồi thụp xuống đất, nức nở khóc. Thẩm Thanh Dã, trước đây cậu không phải như vậy.
Cậu đã nói sẽ luôn thích tớ, ở bên cạnh tớ. Bây giờ là sao đây? Tại sao cậu lại thích Nguyễn Ninh Tuyết? Cậu ấy ngoài học giỏi ra, có gì đáng để cậu thích? Em ấy xinh đẹp, dáng đẹp dịu dàng chu đáo. Có điểm nào không đáng để tôi thích? Cậu nói dối, nếu cậu thích cậu ấy. Tại sao lúc cậu ấy mới chuyển đến, cậu vẫn thích tớ như vậy? Tôi thuộc kiểu mưa dầm thấm lâu. Nghe vậy, Liễu Như Yên đột ngột đứng dậy. Có thể những lần từ chối trước đây của tớ đã khiến cậu còn thấy theo đuổi tớ vô vọng. Nhưng sự quan tâm của tớ dành cho cậu thời gian qua, cậu cũng đã thấy rồi mà. Trái tim cậu làm bằng đá à? Trái tim tôi làm bằng kim cương. Tôi chính là không thích cậu nữa. Cậu đừng không thích tớ nữa được không? Tôi hứa với cậu, chỉ cần tốt nghiệp chúng ta sẽ ở bên nhau ngay. Chỉ là chúng ta không thể công khai mối quan hệ. Thôi đi, cậu xứng đáng với người tốt hơn, chứ không phải loại tốt nhất như tôi. Vậy những ngày tớ theo đuổi cậu thì sao? Là cậu mù quáng. Tôi lạnh lùng đáp một câu. Ngay sau đó thấy Nguyễn Ninh Tuyết đang chạy tới. Tôi đi vòng qua Liễu Như Yên, mỉm cười vẫy tay với Tiểu Tuyết. Tiểu Tuyết thở hổn hển, bạn học Thẩm Thanh Dã. Xin lỗi cậu, lúc nãy sau khi cậu đi, Trần Gia Di đã hỏi tớ một bài toán, nên tớ bị chậm một chút. Không sao, mau lấy xe đi thôi. Về muộn mẹ em sẽ lo lắng. Tôi và Nguyễn Ninh Tuyết cùng dắt xe rời khỏi nhà xe. Chỉ còn lại Liễu Như Yên với khuôn mặt đẫm nước mắt. Cô ta nhìn theo bóng lưng của tôi và Nguyễn Ninh Tuyết, cơ thể không khỏi run rẩy. Một lúc lâu sau, Liễu Như Yên mới đưa tay lau đi nước mắt. Trong mắt lóe lên một tia hận thù, nhớ lại cuộc trò chuyện nghe lén được ở hành lang lần trước. Liễu Như Yên có một cảm xúc chưa từng có. Nguyễn Ninh Tuyết, đều là tại Nguyễn Ninh Tuyết. Cậu ta chỉ là một con mọt sách chỉ biết học. Dựa vào đâu mà khiến Thẩm Thanh Dã thích cậu ta như vậy? Biết đâu vẻ trong sáng của cậu ta đều là giả tạo. Tôi phải cho Thẩm Thanh Dã biết bộ mặt thật của Nguyễn Ninh Tuyết.